Mới chào quý vị và các bạn tiếp tục đến với một video mới của YTV phát sóng vào lúc 8 giờ tối chủ nhật hàng tuần trên kênh YouTube. Các bạn có câu hỏi nào thì cứ để lại bình luận dưới video này nha. Trong video ngày hôm nay thì mình vẫn tiếp tục trả lời một số câu hỏi của các bạn gửi câu hỏi về cho mình. Đầu tiên là câu hỏi của bạn Lương Võ. Thì anh ơi, tại sao canxi lại không được uống chung với lại magie vậy anh? Thật sự thì từ lúc đi học và đi ra làm tới bây giờ thì anh chưa nghe tới cái vụ và không được uống chung canxi với lại magie. Phần lớn dân số Việt Nam mình thì đều là hiểu rằng là uống canxi sẽ bổ sung canxi và chống loãng xương. Tuy nhiên không phải ai cũng hiểu rằng uống canxi mà bỏ quên magie nó sẽ gây hại đến vô cùng. Thứ nhất là canxi mà dùng đơn độc thì một nửa phần canxi sẽ hấp thu vào máu và đến các tế bào mô xương, và một nửa còn lại sẽ đào thải ra khỏi cơ thể, hoặc là lắng động tại thận và tạo hình thành nên sỏi, hoặc vận chuyển đến các mô mềm và gây vôi hóa, xơ cứng mô. Chính vì vậy, dùng canxi đơn độc không có ý nghĩa mục đích làm loãng xương, mà nó còn thêm các tác dụng phụ, đó là thêm một số bệnh lý khác. Thứ hai là để hấp thu canxi được vào máu thì còn phải có vitamin D. Nhưng muốn vitamin D hoạt động một cách có hiệu quả thì còn phải có magie, vì magie nó sẽ kích thích hoạt động vitamin D thành và hoạt động để giúp canxi hấp thu qua thành ruột và vào máu, và từ máu nhờ đến là vitamin K2 dẫn canxi vào xương. Thứ ba là magie nó cũng kích thích hormone calcitonin, giúp bảo vệ cấu trúc xương và rút canxi ra khỏi máu và mô mềm trở lại xương, làm giảm khả năng loãng xương và một số bệnh viêm khớp và sỏi thận. Thứ tư là nếu chúng ta bổ sung canxi một cách đơn độc mà không bổ sung thêm các vitamin và khoáng chất khác, trong đó có magie, sẽ làm mất cân bằng. Ví dụ như là canxi cao hơn là magie có thể là dẫn đến vôi hóa và cứng động mạch, xơ với động mạch, loãng xương và gãy xương. Chính vì vậy, câu hỏi của em thì anh cũng nói với em luôn là bổ sung thì phải bổ sung cho đầy đủ, uống chung vẫn được nha, và không phải còn phải giải thích thêm gì cả, vì trên thị trường có rất nhiều chế phẩm vừa canxi vừa kết hợp magie với nhau. Cảm ơn em đã đặt câu hỏi này đến cho YTV. Tiếp theo là câu hỏi của bạn Dương Tổng. Bạn ấy đặt câu hỏi cho YTV rất là dài, có thể nói là rất là tâm huyết về câu hỏi này, và mình cũng xin tóm tắt ngắn gọn cái câu hỏi mà bạn ấy đặt ra cho mình như sau. Bạn Dương Tổng là một dược sĩ mới ra trường và hiện tại là đang làm phòng khám cùng với hai anh bác sĩ, một lớn tuổi và một trẻ tuổi. Bác sĩ lớn tuổi là nói là không nên dùng chung men vi sinh và kháng sinh cho dù là cách 2 tiếng đồng hồ, mà phải dùng hết một đợt điều trị kháng sinh thì mới cho uống men vi sinh. Còn anh bác sĩ trẻ lại nói là men vi sinh có nhiều loại, khi bị đi ngoài do mất cân bằng đường tiêu hóa nên người ta sẽ bổ trợ là men vi sinh để bù đắp. Bởi là khi mà dùng kháng sinh như là Augmentin hay là azithromycin thì có thể là diệt vi khuẩn đường ruột có lợi. Và bạn Dương Tổng này tin tưởng mình và gửi câu hỏi về cho mình để góp ý kiến. Thì đầu tiên anh cũng cảm ơn Dương Tổng đã tin tưởng anh và gửi câu hỏi về cho anh. Theo quan điểm cá nhân của anh và theo sự hiểu biết, theo khía cạnh của anh, và anh cũng không có nói đến hai anh bác sĩ ở phòng khám của em ha, vì anh dược sĩ không có trình độ để mà nói đúng hay sai đối với hai anh bác sĩ này, mà anh sẽ trả lời theo hai ý kiến theo quan điểm của em. Thì theo cái ý kiến mà em đặt ra cho anh, thì trên góc nhìn và trên quan điểm của anh thì hai ý kiến này đều đúng theo mỗi góc nhìn khác nhau. Thứ nhất là trường hợp uống chung với kháng sinh. Vậy uống chung kháng sinh trong bệnh lý nào? Nếu uống mà chỉ đề phòng tiêu chảy do sử dụng kháng sinh
trong các bệnh lý khác không phải là bệnh lý tiêu chảy thì chúng ta nên uống sau khi điều trị hết một đợt kháng sinh thì chúng ta nên uống men vi sinh ha. Thứ hai, cứ cho là bệnh tiêu chảy do nhiễm khuẩn thì sử dụng kháng sinh ha. Vậy có nhất thiết phải cho thêm men vi sinh hay không? Căn bản tiêu chảy do vi khuẩn là do yếu tố ngoại nhập chứ không phải là do yếu tố bên trong mất cân bằng đường ruột. Nên cái trước tiên chúng ta phải tiêu diệt đó chính là tiêu diệt vi khuẩn gây bệnh, và không cần cho thêm men vi sinh vẫn được. Hết đợt kháng sinh rồi chúng ta sẽ dùng sau ha. Nhưng nếu tiêu chảy do rối loạn đường ruột thì bắt buộc phải dùng men vi sinh. Thứ ba, như ý 2 của em nói thì hiện tại có rất nhiều men vi sinh bào tử lợi khuẩn là hình thức ngủ đông của vi khuẩn, và có nhiều men có tính là kháng thuốc kháng sinh. Vì vậy, bào tử lợi khuẩn là giúp lấy lại cân bằng hệ vi sinh đường ruột trong những trường hợp là đang sử dụng kháng sinh, ví dụ như là vị dược Enterogermina. Nhưng không nên dùng chung với kháng sinh, vì chúng ta dùng chung thì các men vi sinh có tính kháng thuốc này nó vô tình hấp thu cái kháng sinh này và không bị chết. Và khi không chết thì cái men này nó sẽ đờ kháng kháng sinh và nó vô tình lây truyền cái sự đờ kháng này với lại là các vi khuẩn có hại khác. Thứ tư là em nói em xem video của anh hay là các toa bác sĩ đều cho là thêm men, đúng không? Thì đúng, anh bán thì anh cần bán là bổ sung thêm men, nhưng anh luôn dặn bệnh nhân là sử dụng hết một đợt kháng sinh rồi mới sử dụng là thêm làm men vi sinh. Và cho dù bệnh nhân là cứ uống chung thêm kháng sinh đi chăng nữa thì cũng chẳng sao cả. Mong rằng câu trả lời này thỏa đáng đối với bạn. Tiếp theo là câu hỏi của bạn Linh Tường. Cảm ơn những chia sẻ của anh. Anh không sợ đối thủ mình thấy những video này và học lớp mà. Thì cảm ơn Linh đã gửi câu hỏi về cho mình. Thì thực chất những video mà anh chia sẻ thì cũng chỉ là những kiến thức cơ bản dành cho các bạn sinh viên mới ra trường, với các cái nhìn tổng quan và giả học hơn một xíu mà thôi. Chứ thực chất đi ra làm chủ thì không phải dựa vào những kiến thức đó là đủ đâu. Và anh cũng mong sao cái kênh này của anh để lại một cái giá trị nào đó cho hiện tại, sau này và mãi mãi. Thì cũng qua video này anh mong mọi người lan tỏa đến các bạn sinh viên dược mới ra trường. Đó cũng chính là một động lực và anh sẽ ra video mỗi tuần. Và cuối video này đừng quên để lại câu hỏi nếu cái gì các bạn thắc mắc, và bấm đăng ký và like và ủng hộ cái việc của video nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video sau.